Tối mùng 2 tháng 8, hơn 4.200 ca Covid-19, Hà Nội 159 ca mới trong ngày. Bộ Y tế cho biết, tối mùng 2 tháng 8, Việt Nam ghi nhận 4.254 ca Covid-19. Tính chung trong ngày, cả nước có 7.455 ca Covid-19, trong đó 2.344 ca cộng đồng. Tại thành phố Hồ Chí Minh có 4.264 ca, Hà Nội có 159 ca mắc mới. Tính từ 6 giờ đến 18 giờ 30 phút ngày mùng 2 tháng 8, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 4.254 ca nhiễm mới. Trong đó 7 ca nhập cảnh và 4.247 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 2.267, Bình Dương 453, Long An 445, Khánh Hòa 286, Đồng Nai 191, Bà Rịa Vũng Tàu 132, Hà Nội 113, Cần Thơ 102, Đồng Tháp 66, Trà Vinh 31, Phú Yên 25, Ninh Thuận 19, Quảng Nam 19, Đắk Lắk 14, Nghệ An 13, Hậu Giang 11, Bình Phước 8, Bình Định 7, Hà Tĩnh 7, Sơn La 6, Gia Lai 6, Thanh Hóa 5, Thừa Thiên Huế 4, Vĩnh Phúc 3, Lạng Sơn 3, Quảng Ngãi 3, Hà Nam 2, Quảng Bình 2, Đắk Nông 2, Hưng Yên 1, Kiên Giang 1, trong đó có 1.368 ca trong cộng đồng. Tính chung trong ngày mùng 2 tháng 8, cả nước ghi nhận 7.455 ca nhiễm mới, trong đó 10 ca nhập cảnh và 7.445 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Hồ Chí Minh 4.264, Bình Dương 949, Long An 445, Đồng Nai 380, Khánh Hòa 286, Cần Thơ 221, Hà Nội 159, Bà Rịa Vũng Tàu 132, Tiền Giang 79, Đồng Tháp 77, Đà Nẵng 76, Vĩnh Long 50, Bình Thuận 46, Trà Vinh 31, Phú Yên 25, Bình Định 21, Nghệ An 21, Ninh Thuận 19, Quảng Nam 19, Kiên Giang 18, An Giang 17, Đắk Lắk 14, Ninh Bình 13, Đắk Nông 12, Hậu Giang 11, Hà Tĩnh 10, Thanh Hóa 9, Bình Phước 8, Gia Lai 7, Sơn La 6, Thừa Thiên Huế 4, Vĩnh Phúc 3, Lạng Sơn 3, Quảng Ngãi 3, Lâm Đồng 2, Hà Nam 2, Quảng Bình 2, Hưng Yên 1, trong đó có 2.344 ca trong cộng đồng. Tính đến chiều mùng 2 tháng 8, Việt Nam có 161.761 ca nhiễm, trong đó có 2.272 ca nhập cảnh và 159.489 ca nhiễm trong nước. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước tính của đợt dịch kể từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 157.919, trong đó có 44.191 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 5 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới. Yên Bái, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Kạn, Thái Bình 9 tỉnh, thành phố không có lây nhiễm thứ phát trên địa bàn. Lào Cai, Ninh Bình, Kon Tum, Hà Giang, Sơn La, Lai Châu, Tuyên Quang, Quảng Trị, Nam Định. Về tình hình điều trị, trong ngày có thêm 3.808 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 46.965 ca. Hiện số bệnh nhân nặng đang điều trị ICU là 436 ca, số bệnh nhân nguy kịch đang điều trị ECMO là 14 ca. Ngày mùng 2 tháng 8, Tiểu ban điều trị, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch Covid-19 thông báo bổ sung 389, 1.307 đến 1.695 ca tử vong tại 4 tỉnh, thành phố như sau. Tại thành phố Hồ Chí Minh từ ngày 17 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8, 354 ca, tại Bình Dương từ ngày 17 đến ngày 24 tháng 7, 25 ca tại Đồng Nai từ ngày 29 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8, 6 ca tại Long An từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 2 tháng 8, 4 ca về tình hình tiêm chủng. Việt Nam đã tiêm được 6.415.219 liều, trong đó tiêm một mũi là 5.756.155 liều, tiêm mũi 2 là 659.064 liều.